Rồi, xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta sẽ làm một cái bài lab nhỏ về hệ thống Zabbix ha, kết hợp với lại chức năng checker của nó để phát hiện khi mà có cái root fork qua SSH. Đó. Ví dụ như là có ai đó cố gắng SSH vô một cái máy nào đó ở trong cái hệ thống do Zabbix nó quản lý, ví dụ một cái web server hay là một cái server gì đó ha. Thì lúc đó là Zabbix nó sẽ phát hiện dựa trên cái log bị fail, thì nó sẽ phát hiện ra, nó đếm số lần bị fail thì nó sẽ cảnh báo cho chúng ta biết là đang có ai đó đang cố gắng SSH vô ha, đang mò password bằng một cái công cụ brute force nào đó. Rồi, ok, ở đây chúng ta sẽ sử dụng một cái thư viện của Python là Paramiko, nó sẽ kết hợp với lại SSH để nó sẽ lập một cuộc tấn công brute force ha. Rồi, cái mô hình đây mình sẽ sử dụng hai cái máy ảo cho nó nhanh. Một cái máy ảo mình sẽ cài Zabbix server và một cái máy ảo là attacker ha, đóng vai trò là người tấn công. Thì cái máy tấn công nè, nó sẽ cố gắng SSH vô cái máy Zabbix server này ha. Còn trong thực tế thì có thể mình sẽ dựng thêm một cái máy ảo nữa, nó chạy web server gì đó, và máy tấn công nó sẽ cố gắng nó attack vô cái máy web server. Trên máy web server mình có cài cái Zabbix agent để Zabbix server nó có thể giám sát được cái máy web server đó ha. Còn đây cái bài lab nhỏ này thì mình sẽ kết hợp giữa Zabbix server với là cái web server là chung với một máy ha, cho nó nhanh và dễ tiết kiệm cái tài nguyên trong môi trường ảo hóa của mình. Rồi, ok, bây giờ mình sẽ tạo ra hai cái máy ảo. Một cái máy VM1 Zabbix server có IP là 192.168.204.10 và một cái máy VM thứ hai là dành cho bên tấn công ha, có IP là 192.168.204.20. Rồi, bây giờ cái phần mà build ra cái máy ảo, đặt tên, đặt IP thì mình sẽ không nói lại ha. Bây giờ mình sẽ bước vô cái bước mà mình cài đặt cái Zabbix server. Thì lần này mình sẽ cài Zabbix server với cái database là sử dụng MariaDB ha, chứ không có giống như cái bài Zabbix trước là mình sử dụng cái DB khác ha, MySQL. Rồi, bài này mình sẽ sử dụng MariaDB cho nó khác một chút. Ok, ở đây mình đã SNAP vô hai cái máy 204.10 và 204.20. Máy 204.10 là Zabbix, máy 204.20 là máy của attacker ha. Đó, mình đặt tên rồi ha. Ok, rồi mình binh thử từ cái máy attacker, giả sử mình binh được tới cái máy Zabbix ha, 4.10. Rồi, binh thành công ha. Ok, rồi bây giờ mình sẽ cài cái upgrade lên và cài cái MariaDB. Thì hai câu lệnh này mình đã chạy rồi ha, cho đỡ tốn thời gian, mình đã chạy nó rồi. Đó, bây giờ mình sẽ tạo DB trên cái máy Zabbix ha, coi như là cái bước 4 năm là mình đã chạy trước đó rồi ha, cho đỡ tốn thời gian, tại vì nó upgrade hơi bị lâu. Rồi, ok, mình sẽ tiến hành mình tạo ra database. Đó, ở đây mình đặt tên cái password kết nối vô database là Zabbix 73 ha, để lát nữa khi mà mình khởi chạy cái trang web Zabbix thì mình biết cái password mình điền vô. Rồi, user là Zabbix, password là Zabbix 123. Ok, rồi bây giờ mình sẽ tiến hành mình sudo mysql ha. Rồi, mình đang ở trong MariaDB. Rồi mình sẽ create database, tạo user, gán cái quyền cho nó ha. Rồi mình sẽ copy nguyên cái này luôn. Cẩn thận thì mình có thể đưa qua ChatGPT nó hoạt hóa lại ha. Thì trong document mình, khi mà mình convert sang PDF, nó có nhiều cái nó bị nhảy dòng, nó bị thay đổi những cái dấu phẩy, dấu nháy rồi. Rồi mình sẽ sử dụng ChatGPT cho nó an toàn ha. Ok, xong. Rồi mình sẽ add repo Zabbix. Mấy cái này mình cứ quăng qua ChatGPT đây ha. Rồi, copy.
Rồi tiếp theo mình sẽ cài đặt Zabbix ha. Sau đó mình sẽ import cái schema vô. Install Zabbix. Rồi, nhiều khi bị nhảy dòng nên mình cũng qua ChatGPT cho nó an toàn thôi. Đó, mình sẽ cài server frontend Nginx SQL agent. Ok. Import. Rồi, đây là password ha. Password hồi nãy ở trên mình tạo ra database đó. Username là password. Copy luôn. Rồi bây giờ mình sẽ chỉnh lại cái file config ha. Sửa lại cái password của database. Rồi, mình sẽ sudo hôm này. Đợi xíu nha. Ok. Rồi, copy dòng này. Tìm kiếm cho nhanh đi ha. Đây. Rồi, nó đây ha. Okay. Rồi mình sẽ copy cái dòng này, bỏ qua luôn. Rồi, lưu lại ha. Rồi, xong. Start service. Rồi, tiếp theo là mình sẽ kiểm tra chỉnh sửa lại cái file config này nữa ha. Kiểm tra coi có file config của Zabbix ở trong đây không. Rồi có ha, bây giờ mình sẽ chỉnh sửa nó. Mình hay dùng Vi, bạn hay dùng Nano, hay dùng Vi. Rồi mình sẽ bỏ comment này, mình sẽ lắng nghe bọt 80, cũng bỏ này luôn. Rồi server của mình đây là 922.168.204.10 ha, đúng không? Rồi sau đó khởi động lại ha. Rồi lưu lại. Rồi chạy hai lần này để start service ha. Ok. Rồi tiếp theo mình phải, cái bước này là bước quan trọng ha. Đó, mình phải cần thêm cái user Zabbix này vô cái group này thì nó mới có đọc được cái log ha. Rồi mình cần thêm nó vô. Không có cái bước này nó sẽ báo lỗi ha. Các bạn nào mà lát nữa mà làm cái bài lab sau mà nó không có sinh ra có problem, khi mà checker nó chạy nó báo lỗi màu đỏ đỏ thì có thể là do cái bước này mình chưa cho cái group Zabbix ha. Đó, cái user Zabbix vô cái group này. Rồi giờ mình cho nó vô ha. Rồi mình sẽ tag lại luôn hai cái dịch vụ này. Rồi tiếp theo mình sẽ mở website lên ha, là mình kết nối đầu tiên trên trang web của Zabbix. Rồi đấy, đấy luôn. Rồi password 123 ha, Zabbix 123.
dán vô đây. Rồi hot name đặt ra biết luôn. Rồi, đặt là 7 ha, 07 Hồ Chí Minh. Ok, finish luôn. Rồi admin chữ A giúp hoa ha, Zabit là Zabit thường. Rồi mình đã có ha, vô được giao diện của Zabit. Thì ở đây là nó đã có sẵn cái host là cái Zabit server, là cái chính nó luôn đó, nó đang giám sát chính nó luôn đó. Mình vô đây mình sẽ thấy ha, đó nó đang giám sát chính nó luôn. Nó có graph nè, đó, nó đang giám sát được trên nó. Space đó, mấy cái phần dùng ở trên nó ổ cứng đó ha. Rồi CPU đó, rồi memory ha, đó đây là đó. Rồi ok, tiếp theo mình làm nhanh bài lab này luôn. Rồi bây giờ mình sẽ bật cái SH ha. Thì ở đây cái máy Zabit này mình đã bật SH rồi, nên ra mình mới SH vô được nó nè, đúng không? Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái user ha để mình test ha. Ví dụ đặt tên user là lab user. Password 1234556. Rồi 1234556 456. Rồi enter yes. Rồi ls root, ls home, mình sẽ thấy nó có một cái folder home của thằng app user mới tạo ra đây. Rồi một lát nữa mà sh vô bằng cái này mà fail mấy lần thì nó sẽ trigger bên đó ha. Rồi bây giờ mình sẽ test sh từ cái máy tấn công thử coi sh nó hoạt động chưa ha. Test thử thôi. Rồi 1234556. Rồi ok rồi ha, đã qua cái máy Zabit. Rồi exit. Rồi xong bước chuẩn bị. Rồi bây giờ mình tiến hành mình cấu hình con Zabit. Nó phát hiện khi mà có tấn công SHKO mà bị fail nhiều lần. Rồi bây giờ mình sẽ cần tạo ra một cái parameter ở trong cái agent. Mình chỉnh sửa cái cấu hình của cái agent. Rồi mình sẽ thêm vô cái dòng này ha. Đó. Cái này là mình đặt tên ha, mình đặt cái gì cũng được. Đó, nó có dấu phẩy này nè ha, nó hơi nhỏ xíu. Đó, nó sẽ chạy câu lệnh này. Đó. Nó sẽ câu lệnh này. Đó. Rồi thì giờ mình có thể sử dụng cái này, cáp nó vô luôn ha, cho nhanh, đỡ mất công mình phải chỉnh sửa cái file đó. Rồi bây giờ mình vô ChatGPT ha. Ok, rồi mình copy. Rồi dán vô. Qua máy Zabit nha, không có lộn nha. Đó. Rồi dán vô. Rồi cần thì mình kiểm tra lại file này coi có không ha. Đó. Rồi có ở cuối nè. Rồi ok, restart. Rồi mình sẽ kiểm tra test trước nha, coi nó có thực thi cái câu lệnh đó không. Rồi kết quả trả về là không, là đúng rồi ha, tại vì lúc này chưa có SH vô. Khi nào mà có SH vô thì nó mới tăng lên ha, nó fail nó mới tăng lên. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ tạo một cái item.
ở trong cái Zabbix ha. Rồi mình sẽ vô mình tạo item có những cái thông số như thế này. Rồi bấm vào đây, rồi mình vô cái phần data collection, vô hot đó, cái này ha, ví dụ trong thực tế là nó là một cái máy web server gì đó thì mình chọn đúng đó ha. Rồi mình bấm vô item, rồi mình create, rồi bây giờ mình đặt tên ha, đặt tên item, rồi mình dùng Zabbix agent, thì ở đây là thay là Zabbix agent ha. Đó. Rồi cái key, cái key là mình đặt tên giống ở trong cái file hồi nãy của mình đó. Đó. Rồi dạng là dạng number ha, inside đó, cho nó lớn chút xíu. Rồi interval là 30 giây. Rồi 30 giây, 30 giây, ok. Rồi test thử ra. Rồi 127 đúng rồi, ok. Rồi đã thêm vô. Đấy, đây cái key này nè, cái key này là nó phải giống với lại cái câu lệnh ở trên đây ha, cái tên trên đây nè, cái parameter mình tạo trên này. Đó, cái key nó phải giống. Đó, đặt gì đó thì giống đó. Rồi vậy là cứ mỗi 30 giây nó sẽ chạy cái item này một lần ha. Đó, nó sẽ quét một lần. Đó. Rồi nó sẽ gọi cái câu lệnh này, cái câu lệnh này ở trong cái parameter này á, mình tạo ra, rồi nó sẽ trả về cái số lượng fail login ha, trong 1 phút gần nhất. Đó, 1 minute ago đó, nó sẽ rep ra. Đó, nó có cái câu fail password á, fail đó. Rồi ok, rồi bây giờ mình sẽ tạo cái trigger. Ở đây mình sẽ tạo hai cái trigger, một cái trigger là warning ha, và một cái trigger là 2 đó. Rồi bây giờ tạo trigger. Rồi ở đây, rồi mình cũng vô cái hot này của mình đây, trigger. Rồi trước khi vô trigger mình phải coi cái name ha, cái đây là Zabbix khoảng trống server ha, nhớ nha, cái này là cái hot name của mình. Để lát mình tạo trigger mình phải khai báo cho nó đúng. Rồi bấm vô trigger, rồi create, ok. Rồi đặt tên này mình đặt gì cũng được ha. Rồi security là warning, warning, ok chưa. Rồi address đó, chỗ này là quan trọng hot name nè, Zabbix server ha, đó đúng cái hot name mới được nha. Rồi add vô xong một cái. Rồi ý nghĩa của nó là gì? Nếu giá trị cuối cùng chữ last này nè là cuối cùng, nếu giá trị cuối cùng lớn hơn 3 thì nó sẽ là báo động, nhưng mà nó là warning thôi ha, ok. Rồi trong 1 phút gần nhất có hơn 3 lần bị fail thì nó sẽ trigger cái này ha, cái name này đó. Rồi là có cái security là warning, ok. Tiếp theo mình tạo cái trigger thứ hai. Rồi create trigger. Rồi 2 đó. Rồi mình sẽ tạo cái expression, lần này là trên 10 ha. Đó, nếu mà trên 10 coi như là nguy hiểm ở đó, bắt đầu cảnh báo mạnh hơn. Đó, với giá trị là 2 ha. Đó. Rồi add vô. Rồi giờ trên cái máy attacker mình sẽ cài cái Python và cái Paramiko ha, hai cái này. Rồi hai câu lệnh này và câu lệnh này mình đã chạy xong rồi ha. Trên cái máy này là trước đó mình đã cài rồi, mình không có cài lại. Rồi để cho tiết kiệm thời gian mấy bạn chạy theo mấy câu lệnh này ha. Rồi bây giờ mình làm tiếp cái bước mình tạo ra một cái file script đó, mình vi. Rồi trên cái máy attacker ha, đó, mình tạo một cái file script vi. Rồi nội dung của file script như sau, nó sẽ import hai cái thư viện này vô ha. Rồi nó sẽ giả lập tấn công như cái máy 204.10, nó sẽ ra hai cái thư viện, một cái thư viện là username
đó, rồi root, ví dụ là mình root admin lab user Ubuntu đó, rồi password 12324, password admin đó 2446, cái này cái thư viện mình tự mình nghĩ ra ha đó, rồi xong nó sẽ tự động nó lặp lại cái zip này vô tận ha, để nó sinh ra cái log cho mình đó. Copy rồi. Ok, copy rồi dán vô đây ha, rồi lưu lại. Ok, đó, rồi bây giờ mình sẽ tiến hành tấn công ha. Trên cái máy này mình sẽ chạy cái script này đó, cái file root mới vừa tạo ra, rồi bây giờ mình sẽ chạy nó ha. Đó. Đang tử với là username là 173 root 173 fail nè, đó fail set nè, đó ví dụ như cái máy đó của mình đang là root 124 nè đó. Ok ha, rồi bây giờ mình sẽ qua cái máy Zabbix đó, mình sẽ xem cái log ha, xem cái log SSH qua cái máy Zabbix mình clear này đi, rồi đó mình sẽ thấy cái log này ha, đó nó có implicit nè, tấn công từ cái máy 20 qua nè, username implicit nè ha, rồi vậy là nó có chạy đó, log nó có sinh ra đó. Rồi bây giờ mình sẽ test cái item rồi nó có trả về không ha, cái item nãy mình chạy hồi nãy mình nhớ là nó là số 0 đúng không, rồi bây giờ mình sẽ coi nó số mấy, rồi nó lên số 15 rồi nè ha, đã fail 15 lần đó. Rồi bây giờ mình sẽ qua Zabbix, mình quan sát cái latest data coi là nó có thay đổi, nó có sinh ra thay đổi không trước và sau đó. Rồi mình bấm vào đây ha, rồi mình vô monitoring hot nè, đây mình qua latest nè, rồi mình sẽ search cái group của mình ha, group đó, enter đây đó nè, hồi nãy mình tạo item tên này nè, rồi mình thấy là có giá trị ha, nó thay đổi 6 lần nè, đó cộng 6 đó trên 18 nè, nghĩa là thành công ha, nó không báo lỗi đó. Ví dụ mà vô đây mình thấy nó báo lỗi thì có nghĩa là mình coi lại là cái user Zabbix nó có quyền chạy cái file xem log không ha đó. Rồi bây giờ mình sẽ vô cái phần problem, mình coi thử ha, coi là nó có thông báo hết chưa. Rồi mình vô problem, rồi mình thấy nè ha, warning với 2 nè, đó thấy không, hồi nãy mình đặt hai cái tên khác nhau nè, đó activity nè, cái detected nè đó, thấy chưa, rồi đó. Đó ok ha, đó. Rồi bây giờ ở đây mình thích thì mình có thể gửi email đó, alert qua email, cái đó mình tự làm ha. Rồi coi như bài lab của mình tới đây là kết thúc. Chúc các bạn làm bài lab này thành công ha. Ok, bye bye.